Hello. Hello. Oh, hôm nay con học cùng bạn Mouse hả? Okay, we start a lesson. Con có nghe rõ cô nói không? Okay. Hôm nay thì mình cũng sẽ học tiếp về phần farm animals, các động vật đúng không? Động vật. Okay, nào mình sẽ xem một video nha. Hey everyone, let's go to the farm. What animals will we see? Let's take a động look. vật ở trong nông trại nha. Cow, cow. Duck, Đọc theo nha. duck. Duck. Sheep, sheep. Horse, horse. Cat, cat. Donkey, donkey. Turkey, turkey. Pig, pig. Chicken, chicken. Dog, dog. Well done. That Very was good. great. Let's do it one more time. Listen and repeat. Con đọc theo nào. Cow, Cow. duck. Sheep, horse. Horse. Cat, Cat. donkey. Donkey. Turkey, Turkey. pig. Pig. Chicken, Chicken. dog. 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 Great job, everyone. You did it. Thanks for watching, and don't forget to subscribe. Okay, đó đúng không? Fun Kids English is the place for you. Looking for fun kids songs and videos for learning? Okay. Đúng không? Ở đây là mình vừa mới ôn tập lại một số các con vật đúng không? Okay. Hôm nay mình sẽ học một số các con vật mới. Okay. Horse, Horse. Horse. Yeah. Horse. Yeah. Đó là con. Yeah, horse. Next. Sheep. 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 Yeah, đó là con gì ta? Con gì đây ta? Con cừu đúng không? Con cừu á, đúng không? Con cừu á. Cừu. That's right. Next. Frog. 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 Yeah, frog. Yeah. Frog. Frog. Đó là con gì ta? Yeah, con egg. Frog. Frog. Next. Goat. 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 Yeah, good. Goat. Yeah, goat. Okay, next. Con gì ta? Goose. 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 Con ngỗng đó. Con ngỗng đó. Goose. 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 Yeah, con ngỗng nha. That's one. That is Rabbit. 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 Yeah, good. Turkey. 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 Yeah, turkey. Donkey. Donkey. Yes, okay, donkey. Donkey. Okay. Con sẽ viết cho cô nhá. horse, Words. Words. Sẽ viết vào vở cho cô những cái từ này nha. Con sẽ viết vào vở nha. Okay? Okay. Can you hear me? Con sẽ viết vào vở cho cô từ này nha. Alo Hân. Hân ơi. Yeah, yeah. Hân và Mouse. Bạn Mouse đâu? Okay, Mouse. Okay. Mouse. Mau viết vào vở nha Mouse.
Yeah, cả hình nữa nha, cũng biết vào vở nha. Okay, very good. Okay, con viết xong chưa? Con viết xong chưa? Yes, okay, next. sheep, Sheep. Sheep. Okay. Con sẽ viết các từ này vào nha. Sheep. Sheep. Con cừu. Đúng không? Sheep. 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 Okay. Xong chưa con? Sheep. Yes, so good. Next. frog, Frog. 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 Yeah. Yeah, frog. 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 Đấy, đi ra nha. Frog. Frog. Okay. Xong rồi đúng không? Okay, next. goat, Goat. Goat. Yeah. Goat. Yes. Yeah, goat. Goat. Yeah, goat. Very good. Goat. Goat. goat, goat, Goat. Goat. Okay. Xong chưa con? Finish. Okay. Next. goose, Goose. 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 Yeah, goose. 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 Okay. Okay. Yes. Okay. Next. Rabbit. Oh, yeah. rabbit, Rabbit. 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 Yeah, great. Tại này con không bị mất âm cuối nữa rồi. Rất là tốt nha. Rabbit. Đừng để bị mất âm cuối nha. Rabbit.
Okay. Yes. Okay. Next. Turkey. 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 Yeah, đó là con gà tây nha. Con gà tây nó rất là to nha. Turkey. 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 Okay. Okay, yes, good. Turkey. Con đọc lại cho cô nha. Turkey. Turkey. Yeah, good. Turkey. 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 Yeah, repeat it to me. Turkey. Turkey. Yeah, turkey. That's right. Donkey. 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 Yes, đó là con lừa đúng không? Đó, con lừa đó. Con lừa. Con lừa đó. Donkey. Donkey. Okay. Finish. Finish. Chưa con? Ok chưa? Ah, okay, okay. I got it. Okay, I got it. Okay, now bây giờ mình sẽ đọc lại từ đầu cho cô nha. Xem con có nhớ cách đọc không ta? Gì đấy ta? Horse. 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 Yeah. Horse. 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 Yeah, or horse. Very good. Horse. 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 That's one. What this? What this? Ah, yeah. Đó là con ngựa đúng không ta? Yeah, very good. Con này là gì ta? Sheep. À, sheep. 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 Yeah, again. Wow. Yeah. Wow. Con có cả lưng các con đấy luôn hả? Wow. Cool. Sheep. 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 Yeah, very good. Next. Frog. Frog. Wow. Frog. Yeah. That's right. Cô nhìn thấy con rồi nha. Frog. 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 Yeah, very good. Frog. That's right. Next. Goat. Oh, Goat. yeah, goat. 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 Yeah, Goat. very good. Goat. Goat. Yeah, good. Goat. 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 Yeah, good. Next. Goat. Oh, yeah. Có luôn hả? Goose. Wow. Goose. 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 Yeah. Goose. Good. Next. That is this.
Rabbit. Rabbit. Yeah, rabbit. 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 Oh yeah, đó là con thỏ hả? Rabbit. Rabbit. Yeah, rabbit. Very good. Turkey. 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 Yeah. Donkey. Turkey. Gà tây nha. Turkey. Donkey. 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 Yeah, donkey. Okay. Very good. Now, bây giờ con sẽ tự đọc và cô không nhắc nha. Xem con đúng được bao nhiêu con nha. Horse. Okay. Horse. Horse. Very good. Horse. Next. Next. Sheep. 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 Yeah. Sheep. Good. Sheep. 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 Good. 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 Next. Frog. Frog. Very good. Frog. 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 Yeah, frog. Frog. Good. Next. Goat. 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 Yeah, goat. Next. Goat. Goose. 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 Yeah, goose. Okay, next. Rabbit. Yeah, rabbit. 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 Yes. Okay, rabbit. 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 That's right. Rabbit. Next. Turkey. Turkey. Oh. Turkey. Yeah, cô nhắc rồi đúng không? Donkey. Donkey. Yeah. Hai cái này nhắc rồi đúng không? Okay. Yeah. Okay. Nào, hôm nay mình sẽ học một cấu trúc mới nha. What animal do you like? Yeah, what animal do you like? Bạn thích con vật nào nha? Okay, con sẽ ghi vào vở cho cô nha. Ghi vào vở nha. What animal do you like? Do you like bạn thích con vật nào? I'll like. Tôi thích, đúng không? Okay. Why do you like them? Why do you like them? Tại sao bạn lại thích nó, đúng không? Because they are, thì nó làm sao đấy, đúng không? Is it, đúng không? Nó có phải là không, đúng không? Nó có phải là không? Có thì sẽ là gì? Yes, it is. Có. Đúng rồi. No, it isn't. Không. Không phải.
Okay. Bây giờ con sẽ ghi cho cô những cái này vào trong vở nha. Okay. What animal do you like? I like rabbit. Chẳng hạn, đúng không? Bạn thích con vật nào? I like rabbit. Tôi thích con gì ta? Rabbit là con gì ta? Hơn. Thỏ. Yeah, good. Đúng rồi, tôi thích con thỏ, đúng không? Why do you like them? Tại sao bạn lại thích nó? Because they are cute. Bởi vì nó rất là dễ thương, đúng không? The cute. Đây cô ghi ra đây nha. Cô ghi ra đây nha. Cute. Rất là dễ thương nha. Dễ thương nha. Cute. Cute. Dễ thương. Okay. Is this horse? Is this goat? Đúng không? Nó có phải là con ngựa không? Nó có phải là con dê không? Đúng không? Nếu mà là đúng thì là yes it is. No, it isn't. Ok, con đã viết xong chưa? Chưa. Ok, viết ra vào vở nhé. À, I like cat. Tôi thích mèo hả? Oh, wow. Yeah, good. Yeah, because they are cute. Đúng. Con ghi vào vở xong chưa? Chỉ xong rồi. Con viết xong rồi hả? Ok, good. Next. Tiếp nha. Ok. Để câu chuyện nha. Ok. Ở đây cô đang có một số từ nó bị mất đi nha. Và bây giờ con sẽ viết cho cô những cái từ mà cô còn thiếu nè. Ok, còn những cái từ mà bị mất đi nha. Bây giờ con giúp cô viết lại nào. Good. Next. Good. Next. Next. Có viết tiếp nào. Okay. Next.
Okay. Ủa, lâu vậy cơ. Okay. Okay. Next. Okay, còn có con dê nữa kìa. Còn thiếu kìa con. Yeah, còn thiếu kìa con. Vẫn còn thiếu nhỉ. Vẫn còn thiếu nha con. Okay, được rồi. Very good. Okay. Okay. The first one, frog. Frog. Đó là con gì ta? Con gì ta? Good. Con ếch. That's right. Next, sheep. Sheep là con gì ta? Yeah, good. Thank you. That's right. Goat là con gì ta? Oh, very good. Goat. Next. Horse. Horse. That's right. Con ngựa. Next. Goose. Goose. Con gì ta? Con gì ta? Con ngỗng, đúng không? Con ngỗng đó. Nó gần giống như là con vịt á, đúng không? Con ngỗng nhưng mà cái cổ nó sẽ dài hơn đó. Rabbit. Rabbit. Con gì ta? Oh yeah, con thỏ. That's right. Okay. Very good. Đó là con nhớ được các từ rồi, rất là tốt nha. Okay. It's a frog. It's a frog. It's a frog. Có một con ếch đúng không? Còn đây mình sẽ khi số nhiều đúng không? Mình sẽ nói they are frogs. Đó là những con ếch đúng không? Đó. Frog. Số ít nha. Đó. Được chưa? Từ goat thêm s sẽ là số nhiều. Ok, horse thêm s sẽ là số nhiều nha. Cats thêm s cũng là số nhiều. Là những con dê, những con ngựa và những con mèo nha. Còn khi mà không thêm chữ s thì đó là một con thôi nha. Ok, là một con nha. Ok, you got it? Con đã hiểu chưa? Yeah, nhớ thêm chữ s là số nhiều nè. Ok. Ủa, con vẽ gì ta? Cô chưa cô xóa nha. Vẽ gì ta? Ok. Now, bây giờ con sẽ nhìn vào các bức tranh này và khoanh tròn cho cô đáp án đúng nha. Xem là số ít hay số nhiều. No. Sẽ là số ít hay số nhiều ta? Con sẽ chọn một trong hai cái nha. Okay. Okay, let's see. Cat, rabbits, dog và sheep. Ok. Cái từ sheep này thì mình sẽ không có số nhiều nha, không có s nha. Ok. Cái con cừu á. Yes. Không phải đâu mà là cái từ sheep này á thì nó sẽ không có s nha. Ok. Next. Now, hôm nay mình sẽ chơi một trò chơi nha, gọi là pick fruits. Con sẽ hái trái cây nha. Ok.
Đầu tiên con sẽ muốn hái trái nào đây? Con muốn hái trái nào đây? Ở đây cô có cherry. À, con có lê hả? Ok, lê nè. What animal are they? What animal are they? Con trả lời câu hỏi nha. Con đây là con vật gì đây con? Đây là gì ta? Con này là con gì ta? Con gì ta? Con này con phải đọc lên cho cô nghe chứ. Sheep. Oh, sheep. That's right, sheep. Very good. Next. Con sẽ chọn cái nào ta? Quả gì ta? Apple. Apple, yeah. What, do you like frog? Do you like frog? Do you like frog? Con có thích con ếch không? Con có thích con ếch không? Con có thích con ếch không Hân? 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 Hân ơi! Hồ leo Hân! Con có thích con ếch không? Do you like frogs? Yes or no? No. Không hả? What does the frog say? What does the frog say? Con ếch nó kêu như thế nào ta? Phải không ta? Phải không ta? Con thử kêu cho cô nghe nào. Không biết kêu. Con không biết kêu à? Ok. Ok, tiếp nào. Con sẽ chọn Banana. Banana. Okay, let's see. What animal is it? It's so easy. Yeah. What animal is? Con gì ta? Oh, pig. Yeah. Good. Con lợn đúng không? Okay. Next. Quả gì nữa ta? Orange. That's right, orange. What does the horse say? What does the horse say? Con ngựa kêu như thế nào ta? Con ngựa kêu như thế nào ta? Neigh. That's right. Neigh. Phải không ta? Con bò kêu là moo. Right? Okay. Next. Quả gì nữa ta? Con sẽ chọn quả gì nữa ta? Cherry. Okay. Cherry. Is this a duck? Is it a duck? Đây có phải là con duck không ta? Yes or no? Yes or no? Đúng hay sai đây? Đây là con duck, phải không ta? No. Okay, no. Thế con này là con gì ta? What animal this? What animal this? Đây là con gì ta? Chicken hoặc là hen, đúng không? Hen, con gà mái. Ok, hen. Ok.
Next. Con chọn quả gì nữa đây? Quả gì ta? Dâu tây. Yeah, strawberry. Strawberry. Okay. Are they frog? Are they frog? Are they frog? No. Okay, what animal is this? What animal is this? Peas. Rabbit. Rabbit. Well, rabbit. Very good. Next. The last one. Còn quả cuối cùng nha. Okay. Do you like cats? Do you like cats? Yes. Yes. Okay. Why do you like them? Why do you like them? Because they are cute. Đúng không? Bởi vì nó rất là dễ thương, đúng không? Bởi vì con mèo nó rất là dễ thương, đúng không? Okay. Next. Tiếp tục nha. Just one second. Chờ cô một chút nha. 1 phút rồi. Ok, con đã nhìn đến màn hình cô share chưa? Ok, can you see? Con đã nhìn thấy màn hình cô share chưa? Yeah. Ok, nào, bây giờ con sẽ nhìn vào cái hình bóng của các con vật ở đây và sau đó là con đoán cho cô xem đó là con gì ta? What animal is this? Horse. Horse. Yeah, that is horse. Next. Frog. Yeah, frog. Yeah, good. Next. Goat. Goat. Yeah. Wow. Very good. Next. Goose. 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 Okay, goose. That's right. Next. Sheep. Sheep. That's right. Sheep. Very good. Okay. Okay, good. À, con vào lại giúp cô nha. Okay. Yes, vào lại luôn nha. Okay. Hello, hello, hello.
Alo. Okay. Okay. Nào. Mình sẽ tiếp tục nha. Con sẽ xem một video và hát theo nha. Cô và con sẽ cùng hát nha. Quack, quack. Oink, oink. Let's take a walk around the farm, around the farm, around the farm. What do you see? A cow, a cow, a dog, a dog, a duck, a duck, a horse, a pig, a pig. A sheep! A sheep! That's what you see. Let's take a walk around the farm, around the farm, around the farm. Let's take a walk around the farm. What do you hear? A cow! A dog! Quack, quack, quack. A duck! Quack, quack. A horse! Oink, oink, oink. A pig! Quack, quack. A sheep! That's what you hear. Let's take a walk around the farm, around the farm, around the farm. Let's take a walk around the farm. What do you see? Let's take a walk, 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 let's take a walk. Goodbye, cow. Goodbye, dog. Quack, quack, quack. Goodbye, duck. Goodbye, horse. Oink, oink, oink. Goodbye, pig. Goodbye, sheep. Goodbye, elephant. Elephant? On the farm? Okay. Vậy là có con elephant. Có con elephant ở trong farm. Nhưng mà elephant là du. Zoo, yeah, perfect. Good. Vậy là con elephant là nó phải ở trong zoo, đúng không? Okay. Now, trước khi tạm biệt mình sẽ đọc lại cho cô các từ ở đây nhé. Okay. Horse, Horse. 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 Yeah. Horse. Sheep. Wow. sheep, Sheep. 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 Yo. Yo, yo. What? Frog. Yeah, frog. Yeah, frog, that's right. That's one. That's one. That's one. Goat. Yeah, Goat. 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 Yeah, Goat. good. goat, Next. Goose. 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 Yeah, goose, good. Next. Next. Gì đây ta? Con vật này con khá là thích nè. Gì đây ta? Rabbit. Yeah, rabbit. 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 rabbit, Next. turkey, Rabbit. Turkey. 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 That's right. Next. donkey, That's one. That's one. Donkey. Yeah, good. Okay. Vậy là hôm nay mình đã học xong rồi đúng không? Okay. Now it's time to say goodbye
and see you. Okay, goodbye. See ya. Goodbye. Bye bye. Bye bye Hân và Mouse. Hello Mouse. Hôm nay Mouse ít nói quá à. Bye bye. Bạn Mouse chào cô chưa? Mouse đâu? Mouse. Ok, sao để bạn Mouse gái như vậy hả trời? Ok. Goodbye. Bye Hân nha, bye Mouse. Ok, cô tắt nha. Bye bye. Yêu quá à.